quán nhãn xúc chẳng thể nắm bắt được quán nhĩ tĩ thể thân ý xúc chẳng thể nắm bắt được quán các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra chẳng thể nắm bắt được quán các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra chẳng thể nắm bắt được quán địa giới chẳng thể nắm bắt được quán thủy hỏa phong không thức giới chẳng thể nắm bắt được quán vô minh chẳng thể nắm bắt được quán hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu ưu não chẳng thể nắm bắt được quán bố thí ba la mật đa chẳng thể nắm bắt được quán tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa chẳng thể nắm bắt được quán pháp không nội chẳng thể nắm bắt được quán pháp không ngoại pháp không nội ngoại pháp không không pháp không lớn pháp không thắng nghĩa pháp không hữu vi pháp không vô vi pháp không rốt giáo pháp không không biên giới pháp không tản mạn pháp không không đổi khác pháp không bản tánh pháp không tự tướng pháp không cộng tướng pháp không tất cả pháp pháp không chẳng thể nắm bắt được pháp không không tánh pháp không tự tánh pháp không không tánh tự tánh chẳng thể nắm bắt được quán chân như chẳng thể nắm bắt được quán pháp giới pháp tánh tánh chẳng hư vọng tánh chẳng đổi khác tánh bình đẳng tánh ly xanh pháp định pháp trụ thật tế cảnh giới hư không cảnh giới bất tư nghì chẳng thể nắm bắt được quán thánh đế khổ chẳng thể nắm bắt được quán thánh đế tập diệt đạo chẳng thể nắm bắt được quán bốn tịnh lự chẳng thể nắm bắt được quán bốn vô lượng bốn định vô sắc chẳng thể nắm bắt được quán tám giải thoát chẳng thể nắm bắt được quán tám thắng sứ chín định thứ đại mười biến sứ chẳng thể nắm bắt được quán bốn niệm trụ chẳng thể nắm bắt được quán bốn chánh đoạn, bốn thần túc, năm căn năm lực, bảy chi đẳng giác, tám chi thánh đạo chẳng thể nắm bắt được. Quán pháp môn giải thoát không chẳng thể nắm bắt được. Quán pháp môn giải thoát vô tướng vô nguyện chẳng thể nắm bắt được. Quán năm loại mắt chẳng thể nắm bắt được. Quán sáu phép thần thông chẳng thể nắm bắt được. Quán mười lực Phật chẳng thể nắm bắt được. Quán bốn điều không sợ, bốn sự hiểu biết thông suốt, đại từ đại bi, đại hỷ, đại xả, mười tám pháp Phật bất cộng chẳng thể nắm bắt được. Được. Quán không quên mất, chẳng thể nắm bắt được. Quán tánh luôn luôn xả, chẳng thể nắm bắt được. Quán trí nhất thiết, chẳng thể nắm bắt được. Quán trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng thể nắm bắt được. Quán tất cả pháp môn Đà La Ni, chẳng thể nắm bắt được. Quán tất cả pháp môn Tam Ma Địa, chẳng thể nắm bắt được. Quán quả Dự Lưu, chẳng thể nắm bắt được. Quán quả Nhất Lai bất hoàn A La Hán, chẳng thể nắm bắt được quán quả vị độc giác chẳng thể nắm bắt được quán tất cả hạnh đại bồ tát chẳng thể nắm bắt được quán quả vị giác ngộ cao tột của chư phật chẳng thể nắm bắt được quán cảnh giới hữu vi chẳng thể nắm bắt được quán cảnh giới vô vi chẳng thể nắm bắt được